Xin chào tất cả các bạn, lại là Tiến Anh đây. Tôi luôn luôn sẵn sàng và hân hạnh được chia sẻ những cái kiến thức sale của mình cho các bạn cũng như là đội nhóm của các bạn. Được chưa? Và không chỉ trong ngành sale mà ở thực tế hiện trạng ở ngoài cũng đang có những cái câu nói đó là nhất hậu duệ, nhì quan hệ, thứ ba tiền tệ và cuối cùng là trí tuệ. Tại vì sao mà trí tuệ lại đứng thứ tư? Tại vì sao mà trí tuệ lại đứng cuối cùng? Vô hình dung thì chúng ta đang nhìn nhận là cái quan trọng nhất là hậu duệ, cái thứ hai là tiền tệ, thứ ba là quan hệ và cuối cùng mới đến trí tuệ. Nhưng nếu nhìn từ một góc độ khác thì chúng ta cùng nhau đi phân tích nhé. Nếu bạn là hậu duệ, nếu bạn có tiền tệ, nếu bạn có quan hệ nhưng bạn không có kiến thức trong cái lĩnh vực của, có một người đã nói đó là nếu bạn không giỏi trong cái lĩnh vực mà bạn đang làm thì có thể bạn một ngày nào đấy bạn sẽ mất tất cả, đúng không ạ? Vậy thì trí tuệ là một cái vô cùng quan trọng, không chỉ trong ngành sale mà với ở ngoài cũng vậy. Một cái cây tre nó mất 4 năm để chỉ thiết lập bộ rễ và với cái chiều cao 1 cm một năm, nhưng kể từ năm thứ 5 đổ đi nó có thể phát triển 20 cm trong vòng một ngày. Đấy, thì những cái năm đầu tiên nó làm cái gì? Những cái năm đầu tiên nó đang tạo cho mình một cái nền móng vững chắc, một cái bộ rễ vững chắc để ngày sau nó có thể vươn lên nhanh mà không bị bật gốc, đúng không ạ? Đấy, thì bán hàng là một cái nghề bị ruồng rẫy, hay nói đúng hơn là cách đây 20 năm thì ít ai nghĩ đến việc bán hàng chuyên nghiệp. Và những cái cụm từ bán hàng nó chỉ dành cho những cái người là thương nhân, tiểu nhân nhỏ, tiểu thương ấy, và những cái người mà bán hàng giả, đúng không ạ? Đấy, thì sự xuất hiện của những cái người bán hàng chuyên nghiệp, những cái đội ngũ bán hàng chuyên nghiệp thì vô hình dung là đang bị gọi là bọn bán hàng, hội chào mời, tụi tiếp thị, đúng không ạ? Vậy thì làm sao để trở thành một, từ cái bọn bán hàng mà chúng ta trở thành người bán hàng chuyên nghiệp? Vậy thì chúng ta cần phải có kiến thức, và để làm có kiến thức được thì các bạn phải học hỏi từ những người xung quanh, học hỏi từ những cái kiến thức mà đã được đúc kết từ những cái người đi trước, đúng không ạ? Đấy, thì tôi kể cho các bạn nghe một cái câu chuyện của chính cuộc đời tôi. Cái ngày mà tôi học xong, cái năm mà tôi 18 tuổi ấy, tôi bước ra đời và chưa có một cái ngành nghề gì trong tay cũng như là một kiến thức gì. Tôi không học đại học các bạn ạ. Tôi không học đại học. Đấy, thì tôi lúc mà 18 tuổi tôi bước ra đời, tôi xin việc vào một cái công ty. Một cái công ty thì tôi vô tình tôi gặp được một người sếp rất là tốt. Anh ấy đã nhìn nhận ra được những cái tôi có thể làm được. Anh đã dìu dắt tôi để trở thành trên một cái con đường trở thành một người sale. Đấy. Thì anh ấy đã từng thuê những cái thầy dạy mất rất là nhiều tiền để cho tôi cũng như là đội nhóm của tôi học hỏi và để hàm thụ thêm kinh nghiệm, đúng không ạ? Vậy thì những cái kiến thức mà anh ấy đưa cho tôi, những cái kiến thức mà thầy dạy cho tôi là những cái kiến thức hoàn toàn free, những cái kiến thức miễn phí. Vậy thì ngày hôm nay tôi ngồi đây tôi cũng chia sẻ cho mọi người những cái kiến thức miễn phí mà tôi đã học được, và đối với các bạn thì nó cũng hoàn toàn miễn phí, đúng không ạ? Và tôi hiểu ra được là khi một cái cốc nước mà nó đầy rồi ấy, thì bạn có đổ bao nhiêu nước vào thì nó cũng tràn ra, đúng không ạ? Và bây giờ thì tôi đang cho đi những cái kiến thức của tôi để tôi có những cái chỗ trống để mình có thể đưa những cái kiến thức mới, những cái kiến thức mà tôi có thể học hỏi được vào trong đầu, được chưa? Và một con chim khi mà đậu trên cành cây ấy, thì nó không bao giờ sợ bị ngã cả. Nó không tự tin vào cành cây, nó sẽ không bao giờ gãy, mà nó tự tin vào cái đôi cánh của mình, nó tự tin vào chính cái đôi cánh của mình. Vì khi cành cây có ngã thì nó biết bay mà, nó có cánh mà, đúng không ạ? Và ngay bản thân tôi cũng vậy, tôi đang cố gắng hàm thụ học hỏi thêm những cái kinh nghiệm, những cái kiến thức mới để có thể bay mà dựa trên chính cái đôi cánh của mình, chứ không phải là dựa vào những cái mối quan hệ hay là tiền tệ, hay là ngay bản thân tôi cũng không có quan hệ nhiều, tôi cũng không có tiền nhiều, tôi cũng như các bạn ngồi đây thôi, đúng không ạ? Và tôi đang cố gắng để sau này mình có thể bay trên chính cái đôi cánh của mình. Khi làm sale thì chúng ta phải biết tiếp thu và lắng nghe. Và một cái điều quan trọng trong ngành sale ấy là cái thái độ của bạn. Mọi người thì thường đang nghĩ rằng là kỹ năng là một cái điều quan trọng nhất trong chăm sóc khách cũng như là tư vấn bán hàng, đúng không ạ? Nhưng mà kỹ năng nó đang đứng sau, nó đứng thứ hai, và cái điều quan trọng nhất của bạn đó là thái độ. Thái độ của bạn ảnh hưởng trực tiếp đến dịch vụ chăm sóc khách hàng và
chính cái thái độ của bạn là cái tiền đề cơ bản để xây dựng và phát triển những cái kỹ năng của bạn. Có một người đã từng viết là một nhân viên sale bán hàng phải có cử chỉ, hành động tự tin, vừa nhanh nhẹn vừa lịch sự, mang cái thái độ tích cực, hào hứng khi nói về sản phẩm, dịch vụ, thể hiện được sự chuyên nghiệp và kỹ năng bán hàng của bạn đối với khách hàng. Đồng thời giữ thái độ niềm nở, vui vẻ, nhiệt tình, mến khách và chu đáo với giao tiếp với mọi người. Để làm sao? Để vui lòng khách đến và vừa lòng khách đi, đúng không ạ? Chăm sóc khách hàng và tư vấn bán hàng. Có thể hôm nay bạn chưa bán được hàng, nhưng ngày sau khách hàng có thể có cảm tình với bạn, quay lại và mua sản phẩm của bạn, đúng không ạ? Đấy, và một cái điều tiếp theo đấy là khi làm sale bạn phải có một cái suy nghĩ tích cực. Và suy nghĩ tích cực ảnh hưởng trực tiếp đến mục tiêu cũng như là thể hiện thái độ đối với công việc hoặc sản phẩm, dịch vụ mà bạn đang bán. Suy nghĩ tích cực giúp xua tan đi những cái suy nghĩ tiêu cực, những cái suy nghĩ bi quan trong bạn. Đó là có những lúc bạn không hoàn thành doanh số của mình, đúng không ạ? Và hãy suy nghĩ tích cực lên, nó mang đến cho bạn sức khỏe tốt hơn này, cả về mặt thể chất cũng như là tinh thần, đúng không ạ? Đấy. Và suy nghĩ bi quan, những cái suy nghĩ tiêu cực nó ảnh hưởng trực tiếp đến hệ thần kinh cũng như là sức khỏe của bạn. Và bạn sẽ chẳng thể nào mà xin nghỉ ốm thường xuyên khi mà bạn muốn trở thành một người sale chuyên nghiệp, bạn muốn trở thành một nhà bán hàng, một nhà kinh doanh giỏi, đúng không ạ? Đấy. Và khi mà làm sale, bạn phải luôn luôn có một cái ý chí cầu tiến và sẵn sàng nhận những cái kiến thức của mọi người gửi cho mình. Có rất nhiều điều mà một nhân viên sale phải học, từ kiến thức, sản phẩm, quy định cho nhân viên bán hàng đến thái độ phục vụ khách hàng, phong cách bán hàng. Do đó, một số cái thái độ cầu tiến, sẵn sàng học hỏi là một cái điều vô cùng quan trọng đối với nhân viên sale, đúng chưa? Vậy và ngày hôm nay tôi chia sẻ cho mọi người một số cái kiến thức ngắn. Như vậy hy vọng là mọi người có thể thành công trên con đường bán hàng của mình. Và nếu các bạn thấy hay thì hãy theo dõi tôi để học hỏi thêm nhiều những cái kinh nghiệm mà tôi sẽ chia sẻ cho mọi người trong những cái video tiếp theo. Chúc các bạn luôn luôn thành công.